Trung Quốc bất ngờ dựng lên giàn khoan nổi đầu tiên tại Venezuela, trị giá 1 tỷ đô la, không khác gì tuyên bố thách thức Mỹ. Ai cũng hiểu rõ, khẩu hiệu chống chất cấm của Mỹ chỉ là cái cớ, còn cuộc chơi thực sự chính là dầu mỏ. Venezuela từ lâu đã là chiến trường dầu mỏ âm ỉ giữa Mỹ và Trung Quốc, và giờ những nước cờ chồng chéo có thể biến nơi đây thành điểm nổ toàn cầu. Điều này càng làm cho biển Caribe dậy sóng. Hai chiếc F-16 Venezuela lao thẳng vào khu trục hạm USS Jason Dunham, khiến cả đôi bên cùng rơi vào thế, chỉ cần bóp cò là khai hỏa. Washington lập tức đáp trả bằng cách tung ra con át chủ bài, điều 10 tiêm kích tàng hình F-35 tới Puerto Rico, đặt chúng ngay ở cửa ngõ Venezuela. Vậy kịch bản nào sẽ mở ra? Liệu thế giới sắp chứng kiến cảnh F-35 của Mỹ giáp mặt với F-16 của Venezuela? Chào mừng đến với Battle Cry, lịch sử thế giới. Căng thẳng không ngừng. Venezuela, vùng đất sở hữu trữ lượng dầu thô lớn nhất thế giới, giờ đây lại chứng kiến một người chơi mới đến từ Trung Quốc, China Concorde Resources Corp (CCRC). Đây không phải là một tập đoàn quốc doanh khổng lồ như CNPC hay Sinopec, vốn quen mặt ở Caracas, mà là một công ty tư nhân. Theo tiết lộ với Reuters, CCRC đã ký hợp đồng chia sẻ sản lượng kéo dài 20 năm với chính phủ Venezuela và hiện đang vận hành hai mỏ dầu Lago Cinco và Lago Lilas Lago. Từ chỗ chỉ bơm được 12.000 thùng trên một ngày, công ty đặt mục tiêu đến cuối năm 2026 sẽ nâng công suất lên 60.000 thùng trên một ngày, tức gấp 5 lần hiện tại, nhờ tái khởi động những giếng dầu từng bị bỏ hoang và đào mới các giếng khác. Nguồn dầu nhẹ từ đây sẽ chuyển giao cho tập đoàn dầu khí quốc doanh Venezuela, còn dầu nặng thì băng đại dương để đến Trung Quốc. Cần nhớ rằng, sau lệnh trừng phạt vào năm 2019 của Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump, các ông lớn dầu khí nhà nước Trung Quốc đều đã phải rút lui khỏi Venezuela, lo ngại đòn trừng phạt tài chính. Thế nhưng, các nhà máy lọc dầu tư nhân Trung Quốc vẫn đều đặn mua dầu Venezuela qua nhiều kênh khác nhau, khiến quốc gia Nam Mỹ này trở thành một mắt xích quan trọng trong nguồn cung cấp năng lượng giá rẻ cho Bắc Kinh. Và này, CCRC, một cái tên ít ai ngờ tới, lại nổi lên như một cầu nối trực tiếp, thay thế vai trò từng thuộc về các tập đoàn khổng lồ. Trong khi đó, phía Mỹ cũng không đứng ngoài cuộc. Chevron, gã khổng lồ dầu khí Mỹ, là sự hiện diện hiếm hoi còn sót lại ở Venezuela. Sau nhiều năm bị buộc phải đóng băng hoạt động, đến cuối tháng 7 vừa rồi, chính quyền Donald Trump đã bất ngờ cấp cho Chevron giấy phép miễn trừ trừng phạt. Điều kiện duy nhất là không một xu lợi nhuận nào được chuyển trực tiếp về chính phủ Venezuela. Và kết quả đến ngày, chỉ trong tuần qua, Chevron đã xuất đi 2 chuyến dầu thô Hamaca và Boscan từ Venezuela, cập cảng bờ Tây Mỹ và Texas lần đầu tiên sau nhiều năm im ắng. Đáng nói, căng thẳng nghiêm trọng giữa Mỹ và Venezuela thời gian gần đây không chỉ xuất phát từ những lời cáo buộc chống chất cấm hay băng đảng buôn lậu, mà nguyên nhân sâu xa chính là dầu mỏ, thứ vàng đen mà Washington từ lâu luôn muốn kiểm soát. Trong bối cảnh đó, Trung Quốc lại ngang nhiên bước chân vào sân sau của Mỹ, rót vốn, dựng giàn khoan và nắm cổ phần trong các mỏ dầu chiến lược. Động thái này chẳng khác nào một lời thách thức công khai, buộc Mỹ phải đối diện với nguy cơ bắt ảnh hưởng ngay tại khu vực mà họ coi là lãnh địa bất khả xâm phạm suốt hàng thế kỷ. Có thể nói, cuộc chiến dầu mỏ giữa Trung Quốc và Mỹ trên đất Venezuela vẫn luôn ầm ĩ. Hiện tại, Venezuela là quốc gia sở hữu trữ lượng dầu mỏ được kiểm chứng lớn nhất thế giới, khoảng 48 tỷ tấn, vượt qua cả Ả Rập Xê Út, Canada hay Iran. Đặc biệt, khoảng 90% dầu xuất khẩu của Venezuela hiện chảy về Trung Quốc. Và giờ đây, Bắc Kinh thậm chí còn chuẩn bị rót thêm 1 tỷ đô vào các mỏ dầu tại Caracas trước cuối năm 2026, nối dài những sợi dây ràng buộc đã có từ trước. Trung Quốc không chỉ là người mua mà còn là cổ đông chiến lược. Họ nắm tới 50% cổ phần trong tập đoàn Petroneira Sinovesa, một trong những trụ cột dầu khí lớn nhất của Venezuela. Từ năm 2007, Bắc Kinh đã ký với Caracas các thỏa thuận dầu đổi vốn vay trị giá tới 50 tỷ đô, biến Venezuela thành một trong những con nợ lớn nhất của Trung Quốc. Và trên bàn cờ đầu tư toàn cầu, Venezuela thực sự là quân bài chiến lược. Giai đoạn từ năm 2000-2021, trong tổng vốn đầu tư khổng lồ 2.700 tỷ đô mà Trung Quốc giải khắp thế giới, Venezuela đứng thứ 2
với 212,28 tỷ đô, chỉ sau Nga, và vượt xa những cái tên như Argentina, Indonesia hay Pakistan. Không chỉ Trung Quốc, từng có thời Ấn Độ cũng là khách hàng quan trọng. Giai đoạn từ năm 2015-2016, dầu thô siêu nặng từ Venezuela chiếm hơn 10% tổng lượng nhập khẩu dầu của Ấn Độ. Thế nhưng sau khi Mỹ áp dụng lệnh trừng phạt, con số này tụt thê thảm xuống chỉ còn 1%. Một báo cáo của chính phủ Ấn Độ thẳng thắn thừa nhận, phần lớn dầu thô Venezuela trong những năm gần đây được xuất sang châu Á, đặc biệt là Trung Quốc và Ấn Độ, hai khách hàng hiếm hoi đủ công nghệ lọc loại dầu siêu nặng này. Mỹ đã thử mọi cách để ngăn chặn. Tính từ năm 2016 đến nay, riêng Mỹ cùng đồng minh đã tung ra hơn 350 lệnh trừng phạt nhắm vào đủ mọi tầng lớp, từ giới tinh hoa chính trị 44%, lực lượng an ninh tình báo 79%, cho đến cả giới tài phiệt kinh tế 10,4%. Thế nhưng, bất chấp những đòn siết chặt, dòng vốn và dầu mỏ Trung Quốc vẫn chảy cuồn cuộn vào Venezuela. Những biện pháp ngăn chặn ấy chẳng những không làm Caracas suy sụp, mà còn đẩy họ lao vào vòng tay Bắc Kinh sâu hơn bao giờ hết. Thế nhưng điều khiến Washington đau đầu hơn cả là quan hệ giữa Venezuela và Trung Quốc không chỉ dừng lại ở dầu mỏ. Đằng sau những giếng khoan và dòng chảy vàng đen còn là cả một mạng lưới hợp tác sâu rộng, trải dài từ công nghệ, an ninh đến ngoại giao. Tổng thống Nicolás Maduro thậm chí còn công khai khoe sự bảo kê từ Bắc Kinh. Trong một buổi xuất hiện trước công chúng, ông rút từ túi ra một chiếc điện thoại thông minh Huawei, tự tin tuyên bố đây là chiếc điện thoại tốt nhất thế giới. Maduro còn không ngần ngại nhấn mạnh rằng, ngay cả tình báo Mỹ, với máy bay do thám hay vệ tinh tối tân, cũng không thể nghe lén được nó. Theo nhiều nguồn tin, chiếc điện thoại này chính là món quà cá nhân từ Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, một biểu tượng rõ ràng cho tình hữu nghị và sự thách thức lệnh trừng phạt của Washington. Với Maduro, việc khoe chiếc Huawei không chỉ là phô diễn công nghệ, mà còn là lời khẳng định Venezuela có một đồng minh khổng lồ đứng phía sau. Các nhà phân tích nhanh chóng chỉ ra rằng, động thái ấy phản ánh dấu ấn công nghệ ngày càng sâu rộng của Trung Quốc tại Mỹ Latin. Không chỉ bán điện thoại hay thiết bị viễn thông, Bắc Kinh đang từng bước cắm rễ vào hạ tầng kỹ thuật số của khu vực, tạo ra những vùng an toàn để các đồng minh của họ chống lại sự giám sát của phương Tây. Đối với Maduro, đây cũng là cách để chứng minh với người dân rằng Venezuela vẫn giữ được chủ quyền số, bất chấp sức ép từ Mỹ. Sự bảo kê từ Trung Quốc không dừng lại ở biểu tượng công nghệ. Ngay khi Washington có dấu hiệu điều tàu chiến áp sát Venezuela, Bắc Kinh lập tức lên tiếng. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh, trong một phát biểu được Fox News dẫn lại, đã thẳng thắn: Trung Quốc phản đối mọi hành động vi phạm mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc, cũng như xâm phạm chủ quyền và an ninh của một quốc gia. Chúng tôi phản đối việc sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế, cũng như sự can thiệp của các thế lực bên ngoài vào công việc nội bộ Venezuela vì bất kỳ lý do nào. Không chỉ phản đối, Trung Quốc còn gửi gắm thông điệp chính trị rõ ràng. Chúng tôi hy vọng Mỹ sẽ làm nhiều việc có lợi cho hòa bình và an ninh ở Mỹ Latin và khu vực Caribe. Nói cách khác, Bắc Kinh công khai cảnh báo Washington. Và giờ đây, khi các khoản đầu tư khổng lồ trị giá hàng tỷ đô la của Trung Quốc tiếp tục đổ vào dầu mỏ Venezuela. Trong mắt giới quan sát, sự kết hợp giữa dầu mỏ, công nghệ và ngoại giao của Trung Quốc ở Venezuela chính là thông điệp mạnh mẽ. Bắc Kinh sẵn sàng chạm trán Washington ngay tại sân sau của Mỹ, nơi vốn được coi là bất khả xâm phạm suốt hơn một thế kỷ. Trong bối cảnh căng thẳng với Venezuela leo thang, Washington ngày càng siết chặt những biện pháp răn đe. Ngày 4 tháng 9, bầu trời Caribe chứng kiến một màn kịch nghẹt thở. Hai chiếc F-16 của không quân Venezuela bất ngờ áp sát khu trục hạm USS Gordon Dunham của Mỹ. Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận, trong khoảnh khắc đó, cả tàu chiến Mỹ và các tiêm kích Venezuela đều nằm trong phạm vi tấn công lẫn nhau. Chỉ cần một mệnh lệnh sai lầm, lửa đạn có thể bùng nổ. Sự việc xảy ra chỉ 2 ngày sau khi Hải quân Mỹ đánh chìm một tàu nghi chở chất cấm xuất phát từ Venezuela, khiến 11 người thiệt mạng. Không để sự thách thức này trôi qua, Tổng thống Donald Trump lập tức tung thêm con bài sức mạnh. Điều 10 chiếc F-35 tàng hình tới Puerto Rico, đặt chúng chỉ cách Venezuela vài trăm km. Ông thẳng thừng cảnh báo, nếu chiến đấu cơ Venezuela còn tiếp cận tàu Mỹ và gây nguy hiểm, chúng sẽ bị bắn hạ. Tuy vậy, Trump cũng khẳng định Washington không đặt mục tiêu thay đổi chế độ tại Caracas, một động thái nhằm trấn an cộng đồng quốc tế. Điều trớ trêu,
là chính những chiếc F-16 hiện Venezuela đang sở hữu, lại do Mỹ cung cấp từ thập niên 1980, khi hai bên còn là đồng minh. Khi ấy, Washington đã chuyển giao cho Caracas 16 tiêm kích F-16A và 8 tiêm kích huấn luyện F-16B, tất cả đều thuộc chuẩn Block 15. Thế nhưng sau nhiều năm vận hành, đến năm 2024, ước tính chỉ còn 3 chiếc F-16A và một chiếc F-16B có thể hoạt động. Trong khi đó, phiên bản F-16 hiện đại nhất của Mỹ đã nâng cấp lên chuẩn Block 72, vượt xa năng lực của phi đội Venezuela. Chính vì vậy, kịch bản F-35 đối đầu F-16 nghe có vẻ chênh lệch, thế nhưng không vì thế mà khả năng va chạm được loại trừ. Lịch sử từng chứng minh, việc các máy bay Mỹ sản xuất, đối đầu và bắn hạ lẫn nhau không phải là điều xa lạ. Sau cách mạng Hồi giáo Iran vào năm 1979, Tehran thừa hưởng một kho không quân khổng lồ toàn máy bay Mỹ như F-4, F-5 và đặc biệt là F-14 Tomcat. Năm 1984, trong bối cảnh chiến tranh Iran-Iraq, không quân Ả Rập Xê Út đã dùng tiêm kích F-15 bắn hạ một chiếc F-4 của Iran với cáo buộc xâm nhập không phân. Sự việc thổi bùng một cuộc chạm trán khi hàng chục tiêm kích Mỹ sản xuất từ cả hai phía lao lên trời, tạo thế giằng co căng thẳng. Rất may, một trận không chiến quy mô lớn đã không xảy ra. Những tiền lệ ấy không chỉ gói gọn ở Iran. Tháng 5 năm 2025, các tiêm kích F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ đã phát tín hiệu cảnh báo nhắm vào máy bay Israel, được cho là F-35 hoặc F-15, khi chúng đang tiến hành không kích ở Syria. Trước đó, năm 2006, trên bầu trời biển Aguera, một chiếc F-16 Hy Lạp từng chạm trán căng thẳng với F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ. Dù không dẫn tới không chiến, thế nhưng các nhà quan sát coi đây là minh chứng rõ rệt. Khi cùng khai thác các dòng chiến đấu cơ Mỹ, nguy cơ huynh đệ tương tàn là hoàn toàn có thật. Nhìn lại những sự kiện từ Trung Đông đến Địa Trung Hải, Forbes đã kết luận, việc các chiến đấu cơ Mỹ sản xuất đối đầu và thậm chí là bắn hạ lẫn nhau là một kịch bản có tiền lệ. Và đó chính là lời cảnh báo cho Washington và Caracas hôm nay. Nếu căng thẳng ở vùng Caribe tiếp tục leo thang, viễn cảnh F-35 Mỹ đối đầu F-16 Venezuela tưởng như bất khả thi, hoàn toàn có thể tái hiện, thậm chí chỉ cách một cú nhấn cỏ. Câu hỏi lớn đặt ra lúc này, nếu Mỹ thực sự tấn công Venezuela, liệu Trung Quốc có nhảy vào cuộc chơi? Và nếu Trung Quốc can dự, Mỹ có dám xuống tay mạnh mẽ hay phải cầm chừng? Trước hết, cần nhìn vào lợi ích. Venezuela không chỉ sở hữu trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới, mà còn là trạm tiếp dầu quan trọng của Trung Quốc. Với mức độ gắn bó ấy, thật khó tưởng tượng Bắc Kinh sẽ khoanh tay đứng nhìn khi đồng minh chiến lược của mình bị Washington đánh thẳng vào. Tuy nhiên, Trung Quốc cũng hiểu một điều, can dự quân sự trực diện với Mỹ tại sân sau Caribe sẽ là một bước đi cực kỳ nguy hiểm. Lịch sử cho thấy, từ khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962 đến các cuộc can thiệp ở Grenada hay Panama, Mỹ luôn coi Tây bán cầu là vùng cấm địa. Bắc Kinh chắc chắn không muốn biến Venezuela thành nơi khởi phát một Cuba thứ hai. Vì vậy, kịch bản dễ thấy hơn là Trung Quốc sẽ tăng tốc bảo kê về ngoại giao, viện trợ kinh tế, công nghệ và vũ khí phòng thủ cho Venezuela, thay vì gửi quân trực tiếp tham chiến. Về phía Mỹ, sự hiện diện của Trung Quốc chính là yếu tố khiến Washington phải cân nhắc. Trump có thể răn đe bằng F-35, bằng tàu chiến, nhưng để biến răn đe thành một chiến dịch quân sự tổng lực lại là chuyện khác. Một khi Trung Quốc đứng sau lưng Maduro, bất kỳ cú đánh nào của Mỹ cũng sẽ không chỉ là đòn trừng phạt một chính quyền Nam Mỹ, mà bị coi là đụng chạm lợi ích cốt lõi của Bắc Kinh. Đó chính là rào cản khiến Mỹ có thể phải cầm chừng, chọn chiến tranh lạnh kiểu mới thay vì khai hỏa trực tiếp. Nói cách khác, kịch bản xấu nhất, F-35 Mỹ đối đầu F-16 Venezuela vẫn có thể xảy ra. Thế nhưng khả năng Trung Quốc trực tiếp ra tay thấp hơn nhiều so với việc Bắc Kinh tiếp tục biến dầu mỏ, công nghệ và ngoại giao thành lá chắn mềm cho đồng minh. Và chính lá chắn ấy mới là thứ khiến Washington phải dè chừng hơn bất kỳ khẩu pháo hay tiêm kích nào.